Không có chữ viết thì không có lịch sử, không có chữ viết thì không có pháp luật, không có chữ viết thì không có khoa học. Không có chữ viết, loài người mãi đứng ở mức bộ lạc, truyền miệng, tam sao thất bản, sống bằng trí nhớ và sự quên lãng. Và điều thú vị nhất là chữ viết không được phát minh để làm thơ, viết truyện hay ghi lại triết học. Nó ra đời vì kế toán và quản lý nông trại. Chính xác là như vậy. Chữ viết ban đầu xuất hiện vì con người cần ghi sổ xem nhà ai nợ bao nhiêu con dê, ruộng này giao bao nhiêu thóc hay kho lương thực còn mấy bao. Vậy ai là người đầu tiên phát minh ra chữ viết? Câu trả lời chuẩn nhất của khảo cổ học đó là người Sumer tại Lưỡng Hà, tức vùng Iraq ngày nay, khoảng năm 3300 đến 3200 trước công nguyên. Nhưng câu chuyện lại sâu hơn, không dừng lại ở một người mà là cả một nền văn minh đã bị bắt buộc phải tạo ra chữ để quản lý một xã hội đang lớn quá nhanh. Trước khi có chữ viết, loài người sống bằng trí nhớ, và trí nhớ thì rất phản chủ. Hình dung bạn sống cách đây khoảng 6.000 năm, bạn là một người nông dân hoặc trưởng làng hoặc thủ lĩnh của một cộng đồng nhỏ. Mọi thứ đều truyền lại bằng miệng. Muốn kể lịch sử thì phải truyền miệng, muốn dạy con cháu cũng truyền miệng, muốn nói chuyện tình yêu cũng truyền miệng. Vấn đề ở đây là trí nhớ con người lại không đáng tin. Một câu chuyện kể qua 10 người sẽ biến dạng thành một thứ gì đó kỳ quặc đến mức người đầu tiên nghe lại sẽ giật mình. Tôi có nói như vậy đâu. Ở thời kỳ đồ đá điều này còn tạm ổn, nhưng khoảng 6.000 năm trước, thiên hạ thay đổi. Các vùng Lưỡng Hà, Ai Cập, Ấn Độ, Trung Quốc xuất hiện nông nghiệp quy mô lớn. Dân cư tăng nhanh, buôn bán phát triển, nhà nước sơ khai hình thành. Con người bắt đầu tích trữ lúa, trâu bò, hàng hóa. Và khi mọi thứ tăng lên hàng trăm, hàng ngàn đơn vị, trí nhớ không thể chịu nổi nữa. Không thể nhớ miệng xem ai nợ khoảng 37 bao lúa, ai phải nộp 12 con dê, mùa tới gieo bao nhiêu lúa, kho có bao nhiêu dầu. Trí nhớ bắt đầu trở thành rào cản. Nền văn minh đòi hỏi một công cụ ghi lại sự thật, và thế là chữ viết ra đời. Lưỡng Hà chính là nơi chữ viết xuất hiện lần đầu, không phải vì nghệ thuật mà vì kế toán. Địa điểm cụ thể thì nó ở miền nam Iraq ngày nay, vùng đất phì nhiêu giữa hai con sông Tigris và Euphrates, và dân tộc tạo ra chữ viết đó là người Sumer. Người Sumer không viết chữ ngay lập tức, họ bắt đầu bằng những viên đất sét tròn chứa ký hiệu gọi là token. Mỗi token tượng trưng cho một loại hàng hóa. Ví dụ, cái viên hình nón tượng trưng cho bao lúa, viên hình cầu tượng trưng cho dầu, viên hình kim tượng trưng cho dê hoặc cừu, viên hình đĩa thì tượng trưng cho bánh mì. Sau đó họ cho những cái viên đó vào túi đất sét, đánh dấu bên ngoài để kiểm kê. Nhưng khi việc buôn bán lớn hơn, những cái viên này trở thành phiền phức, vì mất nó thì cũng rất là phức tạp. Thế là họ đổi sang khắc ký hiệu trực tiếp lên đất sét. Đó là lúc chữ viết chính thức ra đời, chữ hình nêm. Không phải chữ đẹp, không phải thơ văn, không phải tôn giáo, chỉ là ghi số lượng hàng hóa. Chữ viết đầu tiên của loài người chính là bản kê hàng tồn kho. Chữ hình nêm tên tiếng Anh đó là cuneiform, vì nó được tạo bằng cây bút hình tam giác nhấn xuống đất sét ướt để tạo dấu nêm. Trông giống như vạch gạch, gạch xiên và gạch móc. Khó hiểu, khó đọc, không đẹp bằng chữ Ai Cập hay chữ Trung Quốc sau này. Nhưng chính nó là nền tảng của lịch sử chữ viết nhân loại. Giai đoạn đầu, chữ hình nêm không dùng để viết, nó để ghi số lượng, tên hàng, tên người, mức thuế, đất đai, thời tiết và nợ nần. Rồi dần dần người Sumer nhận ra, cái này có thể dùng để ghi lời nói. Khi đó chữ viết chuyển từ ký hiệu hàng hóa thành ký hiệu âm tiết và hình thành chữ hoàn chỉnh. Vài trăm năm sau, người ta không chỉ ghi hàng hóa mà còn ghi thơ, ghi truyện, ghi luật pháp, ghi sử thi. Và từ đó, nhân loại bước vào kỷ nguyên văn minh. Không ai biết tên người đầu tiên viết chữ, giống như không ai biết ai là người đầu tiên nhóm lửa. Chữ viết ra đời không phải từ một thiên tài mà từ cả một xã hội buộc phải tìm cách ghi chép. Nhưng nếu phải chọn, người xứng đáng nhất là những người ghi chép Sumer đầu tiên, làm việc trong các đền thờ và nhà kho của thành phố Uruk. Chính họ trong lúc kiểm kê lúa, dê, dầu, bia đã tạo ra nét khắc đầu tiên trên đất sét. Cũng chính họ vô tình mở ra một kỷ nguyên mới. Tên của họ bị lãng quên nhưng di sản thì còn mãi. Chữ viết giúp loài người ghi nhớ vượt khỏi trí nhớ cá nhân, và từ đó mọi thứ nở rộ như hiệu ứng domino. Chữ viết ghi chép được thuế, tạo ra nhà nước có tổ chức. Nhà nước không thể tồn tại nếu không thu thuế, và không có chữ viết, thu thuế quả thật là một ác mộng. Chữ viết cũng tạo ra pháp luật thành văn. Luật không còn là ông trưởng làng nói sao thì vậy. Chữ viết biến con người từ sinh vật biết nói trở thành sinh vật biết lưu trữ, phân tích và phát triển tri thức qua thế hệ. Một ông lão Sumer chết khoảng năm 3000 trước công nguyên, nhưng điều ông ghi lại có thể được đọc bởi một sinh viên Việt Nam vào năm 2025. Khoảng cách 5000 năm bị xóa bỏ bởi vài ký hiệu trên đất sét. Không có chữ viết, loài người không thể xây dựng nền văn minh của mình. Khi khảo cổ học mở rộng vào thế kỷ 20, người ta phát hiện thêm rằng nhiều nền văn minh khác trên thế giới hoàn toàn độc lập cũng tự phát minh ra hệ thống chữ viết của riêng họ.
Điều này cho thấy chữ viết không phải sản phẩm của một dân tộc mà là điều tất yếu của bất kỳ xã hội nào đạt đến trình độ phức tạp đủ lớn. Tại Ai Cập, chữ viết xuất hiện chỉ muộn hơn Sumer khoảng 2 đến 3 thế kỷ, tức vào khoảng 3.100 năm trước công nguyên. Người Ai Cập không sao chép chữ kia dù hai nền văn minh có giao thương trực tiếp. Họ sáng tạo ra chữ tượng hình, một hệ thống ký tự đẹp đến mức có thể xem như nghệ thuật. Mỗi ký tự của họ là một hình vẽ, con chim, con rắn, bàn tay, mặt trời, cánh cửa. Mới nhìn thì tưởng tranh vẽ. Điều thú vị là chữ Ai Cập đã tồn tại suốt hơn 3.000 năm, lâu hơn bất kỳ hệ thống chữ viết nào khác trong lịch sử cổ đại. Trong khi đó ở Trung Quốc, chữ viết ra đời muộn hơn rất nhiều, khoảng 1.200 năm trước công nguyên, tức gần 1.000 năm sau Ai Cập và khoảng 2.000 năm sau Sumer. Chữ viết cổ nhất của Trung Quốc được tìm thấy trên mai rùa và xương động vật, gọi là chữ Giáp Cốt. Đây là loại chữ viết phục vụ thầy bói. Thầy bói khắc câu hỏi lên mai rùa, đốt nóng, xem đường nứt rồi khắc lại kết quả. Dù mục đích ban đầu là tôn giáo, nhưng chữ Giáp Cốt nhanh chóng trở thành công cụ quản lý nhà nước và là nền tảng cho hệ thống chữ Hán sau này. Điều đặc biệt là chữ Trung Quốc không biến mất mà tiến hóa liên tục từ Giáp Cốt, Kim Văn, Triện Thư, Lệ Thư, Khải Thư cho đến chữ hiện đại. Trong số các hệ chữ cổ, chữ Hán là hệ chữ liên tục lâu nhất, còn tồn tại đến ngày nay. Tại tiểu lục địa Ấn Độ, nền văn minh sông Ấn cũng tạo ra chữ viết của riêng mình vào khoảng 2.600 cho đến 1.900 năm trước công nguyên. Nhưng điều đau đầu nhất với giới khảo cổ là cho đến tận năm 2025 vẫn chưa ai đọc được chữ này, chữ Harappa. Nó khắc trên con dấu đá, tượng nhỏ, đồ trang sức, đồ gốm, nhưng số lượng ký tự quá ít và không có bản dịch song song như viên đá Rosetta của Ai Cập. Và chưa rõ nó có phải chữ viết thực sự hay chỉ là ký hiệu hành trình. Nếu Harappa thực sự là chữ viết, nó là một trong 4 hệ thống chữ độc lập của thế giới, nhưng bí ẩn của nó vẫn nằm trong bóng tối suốt 4.000 năm. Sang bên kia đại dương, nền văn minh Maya ở Trung Mỹ cũng tự phát minh ra hệ thống chữ viết riêng. Nhờ giải mã được chữ Maya, các nhà khảo cổ mới biết người Maya có lịch pháp cực kỳ chính xác, tính toán được chu kỳ mặt trăng, mặt trời, sao kim, hoàn toàn không nhờ ảnh hưởng từ thế giới cựu lục địa. Điều quan trọng nhất, tất cả những hệ chữ trên đều xuất hiện độc lập, không sao chép lẫn nhau. Ở những vùng đất khác nhau, với văn hóa hoàn toàn khác nhau, con người đều đi đến cùng một kết luận. Muốn xây dựng một nền văn minh lớn thì phải có chữ viết. Vì vậy khi hỏi, ai là người đầu tiên phát minh ra chữ viết? Câu trả lời đúng nhất là người Sumer tại thành phố Uruk vào khoảng 3.300 đến 3.200 năm trước công nguyên. Những người chép đầu tiên vô danh nhưng vĩ đại. Chữ viết thay đổi nhân loại như Internet thay đổi thế giới hiện đại. Nếu Internet là bộ não thứ hai giúp tri thức lan đi với tốc độ ánh sáng, thì chữ viết là bộ nhớ cứng đầu tiên của loài người. Không có chữ viết sẽ không có quốc gia, không có lịch sử, không có khoa học, không có tôn giáo có tổ chức, không có văn học, không có tri thức tích lũy. Internet đưa tri thức bay xa, nhưng chữ viết mới là thứ giữ tri thức ở lại. Không có chữ viết, Internet cũng không tồn tại. Không có dữ liệu lưu trữ, không có máy tính, không ký hiệu, không ngôn ngữ lập trình. Mọi nền văn minh đều bắt đầu bằng cùng một khoảnh khắc con người viết xuống một thứ gì đó. Điều buồn cười là phát minh vĩ đại nhất của nhân loại lại không bắt đầu bằng một triết gia, một nhà thơ hay nhà khoa học. Nó bắt đầu bởi những người làm sổ sách. Họ chỉ muốn ghi lại số thóc, số dê, số rượu bia trong kho. Nhưng vô tình họ chạm vào thứ sẽ định hình lại toàn bộ lịch sử loài người. Và từ những nét khắc đầu tiên trên đất sét ẩm ướt của vùng Uruk, chữ viết nở rộ thành hàng ngàn hệ thống ký tự, từ chữ tượng hình Ai Cập đến chữ Latin, chữ Hán, chữ Ả Rập, chữ Myanmar, chữ Khmer, chữ Thái, chữ Việt hiện đại. Ngày nay chúng ta nhắn tin, viết tút, chat, email, làm kịch bản YouTube, tất cả đều nhờ vào bóng dáng của phát minh khoảng 5.000 năm trước. Không có nó, nhân loại sẽ mãi sống trong đêm tối của trí nhớ ngắn ngủi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.